Nếu có ai đó đưa cho bạn hai tấm bản đồ không ghi tên quốc gia rồi hỏi đâu là Việt Nam, đâu là Nhật Bản thì chắc chắn bạn vẫn nhận ra ngay. Với người nước ngoài thì có thể họ hơi ngờ ngợ một tí. Nhưng bây giờ giả sử xoay bản đồ Việt Nam một góc 90 độ như hình minh họa, rất nhiều người sẽ bất ngờ về hình dáng của hai nước lại na ná nhau đến vậy. Một bên là Việt Nam, đất nước hình chữ S quen thuộc, một bên là Nhật Bản, quốc đảo nổi tiếng ở Đông Á. Nhìn kỹ sẽ thấy cả hai đều dài, hẹp, uốn cong như một dải đất ôm lấy biển. Thậm chí nhiều người còn đùa rằng Việt Nam và Nhật Bản giống như hai anh em sinh đôi bị xoay lệch. Về mặt diện tích cũng không chênh lệch nhau quá nhiều. Việt Nam khoảng 332.000 km vuông, còn Nhật Bản khoảng 378.000 km vuông. Như vậy Nhật Bản chỉ lớn hơn Việt Nam khoảng chưa đầy 50.000 km vuông, tương đương với khoảng đâu đó 15%, 14%. Tất nhiên, đây chỉ là sự giống nhau về mặt hình dáng bên ngoài, nhưng điều thú vị là càng tìm hiểu, chúng ta càng phát hiện hai quốc gia đều có rất nhiều điểm tương đồng về mặt địa lý. Cả hai đều có rất nhiều núi, đều hướng ra biển, đều chịu ảnh hưởng mạnh của gió mùa và đều phải học cách sống cùng thiên nhiên khắc nghiệt. Thế nhưng nhìn sâu hơn một chút, chúng ta sẽ thấy sự khác biệt lại vô cùng lớn ở một số điểm nào đó. Một nước là quốc gia nằm trên lục địa với nguồn tài nguyên khá đa dạng, một nước lại là quốc đảo gần như không có nhiều tài nguyên thiên nhiên. Chính sự khác biệt ấy đã khiến Việt Nam và Nhật Bản lựa chọn hai con đường phát triển khác nhau trong suốt hàng trăm năm qua. Bây giờ hãy nói đến những điểm giống nhau trước. Điểm giống nhau đầu tiên và có lẽ cũng là điều dễ nhận thấy nhất chính là hình dạng lãnh thổ. Việt Nam có chiều dài khoảng gần 1.700 km tính từ địa đầu Lũng Cú cho đến đất mũi Cà Mau. Trong khi đó Nhật Bản kéo dài 3.000 km từ đảo Hokkaido ở phía Bắc xuống tận Okinawa ở phía Nam. Bởi vì họ là quần đảo cho nên Okinawa nằm xa lắc xa lơ ở phía Nam và kéo tận xuống phía dưới thì dài hơn rất là nhiều. Cả hai đều không phải là những quốc gia có hình vuông hay là hình tròn hay là hình gì đó. Thay vào đó, lãnh thổ đều kéo dài như một dải lụa. Có nơi bề ngang của Việt Nam chỉ khoảng 50 km, nghĩa là đứng trên một ngọn núi cao có thể nhìn thấy cả phía đông lẫn phía tây. Chỗ hẹp nhất nếu tính từ biên giới Lào ra biển chỉ 40,3 km thuộc Quảng Bình cũ. Nhật Bản cũng có rất nhiều khu vực hẹp tương tự. Ở nhiều nơi chỉ cần lái xe vài chục phút là đã đi từ bờ biển này sang bờ biển khác. Chính hình dạng đặc biệt ấy khiến cả hai quốc gia đều có đường bờ biển rất dài so với diện tích. Việt Nam sở hữu khoảng 3.260 km đường bờ biển trải dài từ Quảng Ninh cho đến Kiên Giang, mà bây giờ sau sáp nhập là An Giang. Còn ở miền Trung thì gần như tỉnh nào cũng có biển. Người dân từ bao đời nay sống bằng nghề đánh cá, làm muối, đóng tàu và buôn bán đường biển. Nhật Bản còn đặc biệt hơn, vì là quốc đảo nên nơi nào cũng gần biển. Tổng chiều dài đường bờ biển của Nhật Bản là rất dài, khoảng 30.000 km vuông, bởi vì cái chiều dài đường bờ biển này phải tính cả tổng chiều dài của các đảo lớn nhỏ khác nhau. Điều đó giúp người Nhật từ rất sớm đã trở thành một dân tộc gắn chặt với đại dương. Có thể nói, biển vừa là cánh cửa mở ra thế giới, vừa là nguồn sống của cả hai quốc gia. Điểm giống nhau tiếp theo không chỉ là biển mà còn là núi. Nhiều người nghĩ Việt Nam là đất nước của những cánh đồng lúa mênh mông, thực ra điều đó chỉ đúng với một phần nhỏ lãnh thổ. Khoảng 75% diện tích Việt Nam là đồi núi và cao nguyên, đồng bằng chỉ chiếm khoảng 1/4 diện tích cả nước. Những vùng đồng bằng rộng lớn như đồng bằng sông Hồng hay là đồng bằng sông Cửu Long nổi tiếng là vậy, nhưng cộng lại vẫn nhỏ hơn rất nhiều so với diện tích đồi núi. Nhật Bản cũng gần như giống như vậy, khoảng 73% diện tích đất nước này là núi, đồng bằng chiếm chưa đầy 30%, thậm chí phần đất thực sự bằng phẳng còn ít hơn Việt Nam. Diện tích đất canh tác của Nhật Bản ước tính chỉ vào khoảng 10%. Đó là lý do phần lớn người Nhật đều sống chen chúc ở những dải đồng bằng ven biển như là đồng bằng Kanto nơi có Tokyo hay là đồng bằng Kansai với Osaka và Kyoto. Việt Nam cũng có cách phân bố dân cư tương tự, đồng bằng sông Hồng, vùng Đông Nam Bộ hay đồng bằng sông Cửu Long luôn là nơi tập trung đông dân nhất, trong khi các vùng núi phía Bắc, Tây Nguyên hay dãy Trường Sơn có mật độ dân số thấp hơn nhiều. Nói cách khác, cả Việt Nam và Nhật Bản đều phải chen nhau sống trên phần đất bằng phẳng tương đối nhỏ của mình. Chính vì quỹ đất bằng phẳng không nhiều nên người dân hai nước từ rất sớm đã biết tận dụng từng mét vuông đất để trồng trọt, xây dựng và phát triển đô thị. Đó cũng là lý do chúng ta dễ bắt gặp những thành phố đông đúc nằm sát chân núi, còn phía sau là những dãy núi xanh kéo dài bất tận. Đối với người Việt, hình ảnh dãy Hoàng Liên Sơn, Trường Sơn hay các cao nguyên Tây Nguyên đã quá quen thuộc. Đối với người Nhật, đó là dãy Alper Nhật Bản, núi Phú Sĩ đã trở thành biểu tượng cùng hàng nghìn ngọn núi lớn nhỏ phủ kín đất nước này. Nhìn từ trên cao, cả hai quốc gia đều thấy núi rừng chiếm phần lớn diện tích, còn các thành phố chỉ giống nhau, đó là những dải sáng nằm dọc theo bờ biển hoặc các vùng đồng bằng. Đó là một sự giống nhau rất đặc biệt mà ít ai để ý.
Không chỉ hình dáng giống nhau, vị trí địa lý của Việt Nam và Nhật Bản cũng có nhiều điểm tương đồng. Cả hai đều nằm ở mép phía đông của lục địa châu Á. Việt Nam nằm ở rìa phía đông bán đảo Đông Dương, Nhật Bản thì nằm ở phía ngoài khơi phía đông Trung Quốc và bán đảo Triều Tiên. Chính vị trí này đã khiến cả Việt Nam và Nhật Bản đều chịu ảnh hưởng rất mạnh của gió mùa châu Á. Mùa hè thường nóng và ẩm, mưa nhiều. Mùa đông có những đợt không khí lạnh từ phương Bắc tràn xuống. Miền Bắc nước ta có mùa đông lạnh, còn miền Bắc Nhật Bản thậm chí có tuyết dày hàng mét. Một điểm giống nhau khác là lượng mưa đều rất lớn. Việt Nam có lượng mưa trung bình khoảng 1.800 đến 2.500 mm mỗi năm. Nhật Bản cũng nằm trong nhóm những quốc gia mưa nhiều nơi nhận trên 2.000 mm mỗi năm. Vì mưa nhiều nên cả hai nước đều có hệ thống sông ngòi dày đặc, rừng phát triển và đất đai khá màu mỡ. Đặc biệt, cả hai đều thường xuyên hứng chịu bão từ Thái Bình Dương. Mỗi năm Việt Nam có khoảng từ 10 đến 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp hoặc gián tiếp. Nhật Bản cũng đón nhiều cơn bão đổ bộ mỗi năm, nhất là từ tháng 8 đến tháng 10. Vì vậy, người dân hai nước đều rất quen với cảnh gia cố nhà cửa, theo dõi dự báo thời tiết và chuẩn bị ứng phó với thiên tai. Có thể nói, thiên nhiên vừa ưu đãi, vừa thử thách cả Việt Nam lẫn Nhật Bản. Biển mang đến nguồn cá, giao thương và khí hậu ôn hòa, nhưng cũng mang theo bão, sóng lớn và nhiều rủi ro. Nhưng khác biệt lớn nhất nằm ở một điều, Việt Nam là đất liền, còn Nhật Bản là một quốc đảo. Việt Nam là một quốc gia nằm trên lục địa. Chúng ta có hàng nghìn km đường biên giới đất liền với Trung Quốc, Lào và Campuchia. Từ hàng nghìn năm trước, con người, hàng hóa, văn hóa và cả chiến tranh đều có thể đi vào Việt Nam bằng đường bộ. Trong khi đó, Nhật Bản gần như tách biệt hoàn toàn khỏi lục địa bởi biển. Đất nước này gồm hơn 14.000 hòn đảo, nhưng phần lớn dân số sống trên 4 đảo chính, đó là Hokkaido, Honshu, Shikoku và Kyushu. Muốn sang Nhật từ Trung Quốc hay bán đảo Triều Tiên đều phải vượt qua biển. Khoảng biển ấy tuy không quá rộng, nhưng trong thời cổ đại, nó là một hàng rào tự nhiên cực kỳ hiệu quả. Nhờ có biển bảo vệ, Nhật Bản hiếm khi bị các đội quân nước ngoài xâm lược thành công. Trong suốt lịch sử, những cuộc tấn công lớn như quân Nguyên Mông kéo sang vào thế kỷ 13 đều thất bại, một phần vì bão lớn, một phần vì việc vượt biển vốn đã vô cùng khó khăn. Ngược lại, Việt Nam nằm ngay cửa ngõ phía nam của Trung Hoa. Vì có đường biên giới trên bộ nên đất nước nhiều lần trở thành nơi diễn ra các cuộc chiến tranh lớn. Từ thời phong kiến cho đến cận đại, Việt Nam thường xuyên phải chống ngoại xâm theo đường bộ. Chỉ riêng yếu tố có biển ngăn cách hay không cũng đã khiến lịch sử hai dân tộc rẽ sang hai hướng rất khác nhau. Đất là vậy, nước là vậy, biển là vậy, nhưng dưới đất, dưới nước và dưới biển thì cũng khác nhau. Chúng ta đang nói đến tài nguyên. Việt Nam và Nhật Bản đều có rất nhiều núi, nhưng những ngọn núi ấy lại giấu bên trong những thứ hoàn toàn khác nhau. Việt Nam được thiên nhiên ưu đãi rất nhiều tài nguyên. Chúng ta có than đá ở Quảng Ninh, bauxit ở Tây Nguyên, titan ở ven biển miền Trung, đất hiếm ở Tây Bắc, đá vôi, sắt, đồng, chì, kẽm cùng nhiều loại khoáng sản khác. Ngoài đất liền, vùng biển Việt Nam còn có dầu khí và khí tự nhiên với nhiều mỏ đã được khai thác từ hàng chục năm nay. Trong khi đó, Nhật Bản lại gần như không có nhiều lợi thế này. Dầu mỏ và khí đốt rất ít, quặng sắt, than đá và nhiều loại khoáng sản cũng không đáng kể. Muốn phát triển công nghiệp, Nhật Bản phải nhập khẩu một lượng khổng lồ nguyên liệu từ nước ngoài. Điều này tạo nên hai hướng phát triển rất khác nhau. Việt Nam có điều kiện phát triển nông nghiệp, khai khoáng và kinh tế biển từ khá sớm. Còn Nhật Bản buộc phải tập trung vào những ngành tạo ra giá trị cao như là cơ khí chính xác, ô tô, điện tử, robot, đóng tàu hay vật liệu mới. Họ không thể dựa vào tài nguyên thiên nhiên nên phải dựa vào chất xám, công nghệ và năng suất lao động. Có người từng ví rất hay rằng nếu Việt Nam được thiên nhiên tặng khá nhiều nguyên liệu thì Nhật Bản lại được thiên nhiên ép phải sáng tạo. Chính sự thiếu thốn ấy đã trở thành động lực để người Nhật không ngừng đổi mới và vươn lên, trở thành một trong những nền kinh tế lớn nhất ở trên thế giới, có thời điểm là nền kinh tế lớn thứ hai ở trên thế giới. Có lẽ cũng vì yếu tố này mà người Nhật từ sớm đã có tư duy tiết kiệm và sử dụng tài nguyên vô cùng hiệu quả. Một miếng đất nhỏ cũng được quy hoạch cẩn thận, 1 mét vuông đất trong thành phố cũng có giá trị khá lớn. Đó là lý do chúng ta thấy ở Nhật Bản có rất nhiều ngôi nhà nhỏ nhưng được thiết kế thông minh, tàu điện chạy dày đặc để tiết kiệm diện tích, còn các nhà máy luôn cố gắng giảm tối đa nguyên liệu và năng lượng tiêu thụ. Ngược lại, Việt Nam có nhiều không gian hơn để phát triển nông nghiệp, xây dựng các khu công nghiệp quy mô lớn và mở rộng đô thị theo chiều ngang. Có thể nói, thiên nhiên đã giao cho hai quốc gia hai đề bài khác nhau. Việt Nam được trao nhiều tài nguyên hơn để phát triển dựa trên đất đai và biển. Nhật Bản lại buộc dựa vào tri thức, công nghệ và con người. Và không chỉ địa lý, con người hai nước cũng có khá nhiều điểm tương đồng. Cả Việt Nam và Nhật Bản đều có dân số trên 100 triệu người thuộc khu vực văn hóa Đông Á. Trong lịch sử, cả hai đều chịu ảnh hưởng của Nho giáo, Phật giáo và chữ Hán. Vì thế, nhiều giá trị truyền thống vẫn còn khá giống nhau. Cả hai dân tộc đều coi trọng gia đình. Ông bà cha mẹ luôn giữ vị trí trang trọng trong mỗi gia đình.
Con cái được dạy phải kính trọng người lớn tuổi và chăm chỉ học tập. Tinh thần hiếu học là một điểm giống rất rõ. Ở cả Việt Nam lẫn Nhật Bản, cha mẹ đều sẵn sàng đầu tư rất nhiều cho việc học của con. Thành tích học tập luôn được xem là con đường giúp thay đổi cuộc sống. Một điểm thú vị khác là cả hai đều rất chăm chỉ. Người Việt nổi tiếng cần cù trong lao động, còn người Nhật nổi tiếng với tính kỷ luật và tinh thần trách nhiệm. Dù cách làm việc có khác nhau, nhưng cả hai đều được đánh giá là những dân tộc chịu khó và có ý chí vươn lên. Ẩm thực cũng có nhiều điểm tương đồng. Cơm vẫn là món ăn chính trong những bữa ăn hàng ngày. Hải sản xuất hiện khá nhiều vì cả hai đều là những quốc gia hướng biển. Cá, tôm, mực, rong biển hay các loại nước mắm, nước tương đều giữ vai trò quan trọng trong văn hóa ẩm thực. Tất nhiên, mỗi dân tộc vẫn có bản sắc riêng. Người Việt có xu hướng cởi mở, linh hoạt, thích ứng nhanh. Người Nhật nổi tiếng hơn về tính đúng giờ, sự tỉ mỉ và tuân thủ nguyên tắc. Nhưng nhìn ở góc độ văn hóa châu Á, hai dân tộc vẫn có nhiều điểm gần gũi hơn so với các nước phương Tây. Có thể nói, địa lý không quyết định tất cả, nhưng địa lý luôn đặt ra những giới hạn và cơ hội khác nhau cho mỗi quốc gia. Việt Nam và Nhật Bản là một minh chứng rất rõ. Hai đất nước có khung xương địa lý khá giống nhau, nhưng chỉ có một vài khác biệt về vị trí, cấu trúc, lãnh thổ và tài nguyên, cũng đủ khiến lịch sử, kinh tế và con đường phát triển trở nên rất khác biệt. Theo bạn, đâu còn là những điểm giống nhau nữa giữa Việt Nam và Nhật Bản? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.